con chim nó thấy con gà mặc nhiều lông quá, vặt lông đỡ cho con gà nó đỡ nóng anh em. Lóng chỗ nào thì mặt lông đầu ăn xuống em xé luôn, làm luôn cái màu nhé, bắt luôn ấp riêng nó gần 5 im anh. Luộc có gì chứ.
tôi con gà to ấy. Mẹ mua ở chợ Vàng.